thằng về bên này đừng ăn đi. Mẹ cũng là hôm qua mua một mớ sữa cho nó uống là được rồi, mới về mấy chai nước mình uống thôi. Mà Thanh mới sao Thanh cũng muốn sữa luôn nha. Về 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 kìa. Cái ăn hả? Không ăn. Ồn nào quá con. Vậy luôn. Sữa sao đâu. Mai mua mình về ăn sao? Thôi đâu. Chừng ra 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 thôi chừng già trời. Đùm nó nặng nó chạy không nổi luôn, thấy không? Sợ lắm, sợ nó đứt đây cái. Giờ đứt được. Đây cứu hộ đâu. Em không biết bơi tí nào. Đây không biết bơi nhờ. Ngày hôm qua